Chào các bạn, hôm nay mình giới thiệu đến mọi người cách tạo chữ ký mới, định dạng file là file GIF. Cái này mình theo dõi bên diễn đàn của Trung Quốc, mài mòn buổi chiều mới làm xong, tại vì thật sự thì trình độ của mình cũng không được giỏi cho lắm. Nhưng mà thấy cái này cũng lạ và hay nên giới thiệu đến mọi người. Đầu tiên thì chúng ta sẽ tạo một file mới 500 x 200 pixel. Chỗ này mình để 300. Rồi, sau khi tạo file mới, mình sẽ kéo và thả một nền giấy. Cái này thì tùy mọi người thôi, mọi người có thể tạo một cái riêng cho mình. Rồi xong. Bước kế tiếp là tạo chữ. Ở đây ví dụ chữ đơn giản thôi. Sau đó chuyển cái hình này, chuyển cái chữ này sang dạng hình. Mình thì trình độ cũng còn gà nên mình làm theo cách này có thể là sẽ hơi lâu. Và sau đó nhân đôi Ctrl+G, nhân đôi lớp này lên. Tới giai đoạn này thì bước tiếp theo là mình sẽ tiến hành xóa. Ở đây thì mình sẽ xóa từ nét cuối cùng trở ngược về trước. Rồi tiến hành xóa. Xóa. Do đặc thù của chữ cái tiếng Việt thì có rất nhiều là đường cong, nên để cho cái hiệu ứng nó đẹp hơn thì các bạn có thể làm tỉ mỉ hơn một chút. Có thể xóa, chia ra nhiều giai đoạn để xóa. Rồi sau đó lại Ctrl+G nhân lớp này lên. Và chúng ta lại tiếp tục xóa. Cho đến cái bước cuối cùng xóa thì mình sẽ chừa, mình sẽ không xóa hết mà mình chừa đoạn chấm nhỏ. Ok. Tiếp theo là mình sẽ bỏ cái tay vô.
các bạn điều chỉnh cái độ lớn của cái tay sao cho cái ngòi viết, cái ruột viết sẽ lớn hơn cái nét chữ một chút xíu. Rồi, trên cơ bản thì đến đây là phần nguyên liệu mình đã chuẩn bị xong. Bây giờ chúng ta sẽ mở timeline ra. Ở đây thì mình đã mở sẵn rồi, còn nếu không có thì các bạn có thể vào đây chọn timeline. Sau khi mở ra thì các bạn đầu tiên quan sát là ở đây mình có gần 10 lớp, và mình chọn đầu tiên là mình nhân đôi lên trước, và sau đó có thể chọn khoảng 12 hoặc 13, 14 đi. Rồi. Đầu tiên mình sẽ xử lý cái frame đầu tiên trước. Mình sẽ chọn điểm khởi đầu ở đây, di chuyển cái bàn tay để lên cái ngòi viết sao cho khớp với hơi lộ ra một chút xíu. Rồi ở tấm thứ hai, sau đó ta tắt đi, và tấm thứ hai thì chúng ta sẽ bật lên và chúng ta di chuyển tiếp xuống dưới này. Cứ thế tấm thứ ba. Đến bước thứ tư này do là ở bước tiếp theo sẽ có cái nét viết như này, thì đầu tiên là chúng ta sẽ di chuyển cái bàn tay xuống ở cái điểm này, và sau đó chúng ta tắt đi, rồi đến ô thứ 5. Chúng ta chạy thử cũng khá là ổn thôi. Thì để hiệu ứng ổn hơn thì mình ở tấm cuối mình sẽ chỉnh thời gian chờ là 5 giây. Ở phía trước, các tấm phía trước mình chỉnh là 1 giây. Sau đó chúng ta sẽ nhấn tổ hợp phím Ctrl Alt Shift S. Lưu ý ở đây chúng ta có thể chọn cái quy trình lặp lại là forever cho nó chạy hoài. Đây mình có thể xem được hiệu ứng ha. Rồi ok, nhấn save. Vậy là xong rồi đó. Chúc các bạn thành công.